Áo dài. Xin chào các tình yêu. Mr. Áo dài xin chào các tình yêu. Hôm nay Mr. Áo dài muốn chia sẻ với các tình yêu về câu chuyện ngôi sao võ thuật hàng đầu thế giới Thành Long mới vừa lãnh cát xe đi mua cho mình, tư thưởng cho mình một chiếc máy bay. Máy bay mới của Thành Long này chỉ giá 20 triệu đô la nha. Chiếc Embraer Luxury 500 là cái tên mới nhất gia nhập vào đội của Thành Long. Sở hữu một chiếc phản lực. Thành Long là đại sứ của tập đoàn không gian vũ trụ Embraer của Brazil. Ông Từ được nhận chiếc Laghi 650 của tập đoàn này vào năm 2012. Và hôm nay mới đây nhất, ngôi sao điện ảnh này tiếp tục được nhận thêm một chiếc mới, loại mới nhất. Chiếc máy bay này là một trong những máy bay hàng đầu thế giới với nhiều trang trí tiện nghi một cách tối ưu và thông minh nhất cho thương mại, cho doanh nhân. Theo đó, Laghi 500 có phạm vi bay khoảng 5.800 km, có thể mang theo 12 người. Vào hết các chuyến bay đều thực hiện chỉ có 8 hành khách. Sản phẩm được trang bị động cơ phản lực và nó có thể bay bằng 0,83 lần của âm thanh, đạt độ cao hơn 13.716 km. Bên trong nội thất vô cùng xa xỉ và hiện đại và thiết kế riêng cho Thành Long. Ở trong này có cả phòng tắm, có nghĩa là trên máy bay Thành Long để sexy luôn. Vâng, có thể nói rằng là trong võ thuật, trong những mảnh đánh nhau, những cảnh hành động, thì phải nói rằng là ở trong nghệ thuật thứ bảy không có mấy người qua được Thành Long ở giai đoạn này. Và chắc chắn nền nghệ thuật thế giới sẽ phải nhắc với tên Thành Long rất là lâu, rất là dài và rất là nhiều. Nhưng hiện tại anh đã và đang là một trong những ngôi sao thực hiện tốt vai trò là nhà sản xuất, nhà đạo diễn và là diễn viên, cũng như là một vai trò đại sứ thiện chí của Liên Hợp Quốc. Thành Long là một trong những ngôi sao tỏa sáng trên bầu trời nghệ thuật của Hồng Kông, Trung Quốc. Nhưng rõ ràng ở Hollywood anh đã ghi được dấu ấn của mình, và trên đại lộ ngôi sao Thành Long đã có mặt. Vâng, chúc mừng anh đã mới tạo được thêm một con siêu máy bay vào đội của mình nhanh và mau. Ngoài thông tin và phản biện với Mr. Áo dài, xin liên hệ qua trang web cùng với Long. Xin chào và hẹn gặp lại.